Châm vối đây anh chị ơi. Tới mùa quả chín rồi nha. Đấy, rất sai luôn. Cây nào cũng sai. To cái nhỏ có hết nhá. Đấy, cây bên này cũng chín rồi nha. Cây này trên trăm vanh. Trái không mà trái luôn. Cùn là châm hết. Đấy, cây này cũng là châm luôn này. Đấy, những cái cây mà thành bụi từng bụi thế kia là cũng là châm nhá. Cây này cũng thế, cây kia cũng thế. Đấy. Đấy. Quả chín. Đấy, những cái mấy cái ngọn mà có cái ngọn đỏ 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 vàng vàng kia là châm hết đấy. Đấy. Toàn bộ là châm hết, rất là nhiều em bán rẻ thôi. Đấy, gọi là kiếm ngày công thôi. Đấy. Đấy. Ăn ngon tuyệt vời luôn.